năng của năng một tảng năng mà ôn ta đây này thấy lắm chơi trên bờ ôn ta đây thấy các kia mà ôn cất đấy thấy một bác kia nghe không chân kia đã tràn và tụng kia này tụng Ren, kenapa sih?
chắc nó con anh tam nó ban tray đây con anh tam nó ban tray đây
đó ngay lấy cho đó ngay cho mình nữa đánh chân nén một cái xa nữaคือทอดปลาในหม้อทอดสะอาดก่อนไหนปลาหม้อปลาครับก็ไหนปลา
chạy bóng này tay na anh ấy chết sao ấy mà trong rồi á lọc cái trăm nữa cái trăm nửa xây vừa tiền này pin lại quy nắng con quy nắng ta mơ cái pơ trai ta mơ cái pơ đây ta mơ cái pơ không kompak nắng kompak anh pơ kompak pơ không nữa nè crocodile thằng crocodile nữa cũng đặt đây chứ bị chó mà này người nó bị chó